Xin chào các bạn, mình là Nopboy. Có lẽ trong quá trình làm pentest cho các ứng dụng về ngân hàng hoặc ví điện tử các bạn đã gặp các trường hợp khi intercept các API qua công cụ bấp siêu các thông tin request response đã bị mã hóa đầu cuối bởi ứng dụng và server. Các thuật toán mã hóa yếu có thể được giải mã một cách dễ dàng, nhưng đối với các thuật toán mã hóa mạnh như ASA thì sẽ khó khăn hơn để có thể giải mã được. Vì vậy, việc lấy các đoạn body của các request response đã được mã hóa sau đó đi giải mã rồi bắt đầu pentest và lặp lại công việc như thế thật là không hay. Sau khi nghiên cứu các bài viết trên Internet và một vài sự hỗ trợ, mình đã phát triển ra công cụ FreeDIO Intercept API giúp giải quyết vấn đề trên. Cùng nhau phân tích mô hình xử lý cơ bản khi ứng dụng gọi một API có kèm phương thức mã hóa nhé. Sau khi user nhập thông tin username và password trên ứng dụng và bấm login thì các thông tin username và password sẽ được code của ứng dụng xử lý và chuyển đến hàm mã hóa để mã hóa data này. Sau đó ứng dụng sẽ gửi một request chứa data đã được mã hóa đi lên server. Server sau khi nhận request sẽ giải mã data này và sẽ xử lý theo yêu cầu, sau đó trả về một gói data cũng đã được mã hóa. Ứng dụng sau khi nhận được response chứa data sẽ chuyển đến hàm giải mã để giải mã data đã nhận này và xử lý để hiển thị lên cho user. Ở môi trường sử dụng bình thường, quy trình này là một vòng tròn khép kín và mọi thứ sẽ được vận hành theo các mã code đã được lập trình. Cũng với mô hình xử lý đó của ứng dụng, khi ta cấu hình proxy để intercept request response với bấp siêu thì sẽ hoạt động ra sao? Sau khi user nhập thông tin username và password trên ứng dụng và bấm login thì các thông tin username và password sẽ được code của ứng dụng xử lý và chuyển đến hàm mã hóa để mã hóa data này. Sau đó ứng dụng sẽ gửi một request chứa data đã được mã hóa đi lên server. Nhưng vì chúng ta đã cấu hình proxy nên request này sẽ được intercept lại trên bấp siêu trước khi đi lên server. Khi chúng ta xem request gửi đi bởi ứng dụng trên bấp siêu, phần request body đó đã được mã hóa, vậy nên nếu chúng ta thử thêm một vài payload vào trong request body đó thì sẽ làm dữ liệu mã hóa không còn toàn vẹn nữa, dẫn đến khi gửi request body đã được chèn payload lên server, phía server sẽ không giải mã được và sẽ trả về một response thông báo lỗi. Response này cũng sẽ được server mã hóa trước khi trả về cho client. Response này sau đó sẽ được intercept lại trên bấp siêu. Cũng tương tự thì response body đã được mã hóa, vậy nên nếu chúng ta thử thêm một vài payload vào trong response body đó thì sẽ làm cho dữ liệu mã hóa không còn toàn vẹn nữa. Khi đó ứng dụng nhận được response body đã được chèn payload và thực hiện giải mã thì sẽ không giải mã được và sẽ trả về thông báo lỗi. Trong trường hợp khi chúng ta có được toàn bộ thông tin về thuật toán mã hóa của ứng dụng sử dụng bao gồm cả các key mà ứng dụng và server đang sử dụng, ta dựa vào đó để có thể giải mã được các thông tin request body và response body thì với cách cấu hình bấp siêu như vậy chúng ta sẽ mất rất nhiều thời gian để có thể pentest xong một ứng dụng. Lúc đó chúng ta sẽ bị trễ deadline và sau đó sẽ bị sếp chửi và trừ lương hu hu. Vậy cũng với mô hình xử lý đó của ứng dụng, khi ta cấu hình với FreeDIO Intercept API thì sẽ như nào? Mời các bạn đón xem trong phần 2 nhé.